Hello mọi người, hôm nay mình sẽ unbox một hen là con trai nha. Hen này thì là kiểu mình sẽ phô theo phong cách của một bé trai. Tại vì cái nét mặt của bé này thì nó sẽ hơi buồn buồn một chút, cho nên là cách phô của mình sẽ lựa cho em bé trai này cái nét mặt hiền hiền nha mọi người. Và ở đây thì mình có phô thêm đó là tóc cho em bé trai này luôn, cho nên em bé này thì không cần phải đổi tóc giả nữa, mà tóc nó sẽ dính ở trên đầu luôn. Nếu mà trường hợp như là bạn nào mà muốn chơi có tóc thì có thể mua tóc để mà bỏ thêm vào cho bé trai nha. Khi mà gắn body và tất cả đã chỉnh chu cho bé trai rồi thì mình sẽ cùng unbox những bộ đồ mà sẽ mặc cho em bé trai của ngày hôm nay nha. Những bộ đồ của ngày hôm nay thì cũng sẽ kiểu dành cho một em bé trai. Tuy nhiên á là những bộ đồ này sẽ kiểu như là một em bé nhỏ thôi, như là em bé tầm khoảng 4-5 tuổi, 5-6 tuổi gì đó, rất là dễ thương. Cho nên là những bộ đồ này cũng kiểu phân mix với mọi người. Và ở đây thì mình có những cái set mà kiểu màu sắc nó không có quá là sặc sỡ, màu sắc thì nó hài hòa hơn, và nó cũng không có kém phần nổi bật và cũng không kém phần dễ thương dành cho các em bé trai nha. Ở đây thì mình sẽ có một cái bộ rin để đi chơi nè. Giờ thì mình hãy bắt tay để bắt những bộ đồ này vào trang búp bê của mình nha. Video của mình tới đây là hết rồi, và xin chào mọi người, hẹn gặp lại mọi người vào tuần sau. Bây giờ thì hãy cùng xem những hình ảnh vô cùng dễ thương của em bé trai này nha. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it